Xin chào mọi người. Ở video này Quân sẽ hướng dẫn mọi người sử dụng một cái máy thái thịt chín tự động lạnh. Đây là bản ES250 nhé. Với hiện tại là bây giờ đang có ở đây là vó bò. Mọi người có thể xem, hay còn gọi là chân bò rút xương ấy. Đấy, vó bò nhé. Mình sẽ hướng dẫn mọi người sử dụng cái máy này. Đây là máy dòng đẩy đi đẩy lại và mình sẽ hướng dẫn mọi người cách thức xử lý sử dụng máy nhé. Đây mình để như thế này này. Mình sẽ đứng bên cạnh nó và mình sẽ sử dụng để cho anh em dễ hiểu hơn. Đây. Cái dòng này nó đã luộc chín là để đông một tí này để cho nó săn chắc như này. Bây giờ nhá, mở cái gá dao lên này, đặt thịt, đặt các thứ này vào. Máy này là máy chuyên để thái thịt chín thịt đông lạnh. Đấy, mình sẽ để hai miếng, để hai miếng nhá. Cái này có thể điều chỉnh mỏng dài, thì bây giờ mình sẽ làm từng công đoạn một, từ mỏng đến dài. Còn ở cái ngưỡng nào thì mọi người có thể điều chỉnh ở đấy. Thì anh em để ở đây nó sẽ có một cái núm để điều chỉnh cái này. Mọi người nhìn nhé, nhìn kỹ này, nhìn ở cái khe con dao này. Khi mình đấy, mình vận chỉnh lên nó sẽ hở ra để khi bật máy là cái con dao nó sẽ chạy và mình chỉ đẩy những cái đồ vào nó. Đấy, ok chưa? Bây giờ mình sẽ đi từ mỏng trước nhá. Cứ cho phát đầu tiên là ly rưỡi này. Chúng ta bật máy, cắm điện 220, bật máy ở đây. Xong bắt đầu là sử dụng hai tay đẩy nhá, một tay là đẩy, một tay là ấn vào. Đây mình sẽ đẩy như thế này rất từ từ để cho mọi người xem này. Đấy, đẩy vào. Đây là cái miếng mà gọi là 1,5 ly này. Ở đây nhá. Trước mắt là 1,5 ly đã. Sau đó thì mình sẽ tăng lên. Đây, bây giờ cho lên hẳn dè đi. Cho hẳn lên 3 ly này, điều chỉnh 3 ly. Xong bắt đầu có cái thao tác tay của mình thì tất nhiên là quặp vào rồi, nhưng mà vẫn có một cái lực ấn xuống này và có một lực đẩy ra như thế này. Nhớ nhá. Đây, mình làm từ từ để anh em có thể là hiểu được về cái khái niệm của cái máy đã. Đấy, đây là các cái miếng nó 3 ly này. Dày hơn cũng được, không vấn đề gì. Thậm chí có thể lên đến 5 ly cũng được. Đây, dày 5 ly thì gọi là dày quá, thôi mình làm 4 ly thôi nhá. Dày quá thì cảm giác mình ăn mình còn không thấy hài lòng. Đây, chúng ta chỉ việc đẩy và nhìn con dao này, Đấy, mình đâm vào cái là nó sẽ đi sang. Mình làm rất từ từ để cho anh em hiểu cái nguyên lý hoạt động của máy. Đấy, mỏng này, dày hơn này, dày hơn nữa này. Và đối với cái máy này, với cái món này thì thường người ta chỉ dùng một cái ngưỡng khoảng tầm là 3 ly thôi. Đấy, mình chỉ làm một cái video để cho mọi người hiểu cái nguyên lý hoạt động của máy. Nó dễ dàng, dễ hiểu nhá. Đặt vào, tay thì mình vẫn có một cái tác động là đẩy vào. Đấy, tay mình vẫn có cái tác động đẩy vào. Mọi người dễ hiểu hơn không? Đấy. Đó, mọi người có thể xem. Mình làm từ từ chứ không vội vàng. Mình làm từ từ không vội vàng để anh em có thể là xem. Đấy, dễ hiểu, tắt máy đi. Làm từ tốn để anh em có thể hiểu. Đây là cái vó bò, chân bò rút xương đây. Đấy. Luộc chín nhá, để đông mát nhá. Đông lạnh cũng được. Phải làm như thế. Đấy, gọi là gân nghĩa các thứ này. Móng bò rút xương. Thì cái món này thì nói chung là cũng không phải là phổ biến, mà là một số đơn vị người ta chế biến thôi. Thì chúng ta có thể là mua về tự làm cho các nhà hàng, hoặc là có thể là anh em bên nhà hàng mua, hoặc là có thể là để thải cắt các cái khác ở cái video này để hướng dẫn mọi người là chúng ta sử dụng sao cho nó phù hợp với cái nhu cầu chuyên để thái thịt chín, thịt đông lạnh. Và cái đoạn cuối của cái video này thì mình cũng hướng dẫn luôn để anh em có thể là biết được cách vệ sinh máy. Về phần vệ sinh máy nhé, thì chúng ta tháo hết các cái này ra. Đây, dùng khăn lau, đừng dội nước nhé. Ở đằng sau này có một cái núm vặn này. Đây, cái núm vặn này chúng ta vặn nó ra này, đẩy một phát lấy được cái tấm này ra. Bởi vì khi mình sử dụng ấy, mình cắt ấy, thì cái thịt nó lọt vào đây, nó lọt vào các cái khe này rất là bẩn. Dùng khăn đẩm lau hết nó đi, đừng dội nhé. Chỗ này là có vòng bi, đừng dội nước vào đây. Lâu ngày nếu mà dội nước vào đây là cái phớt này nó hỏng, xong nó thấm luôn vào vòng bi, là nó sẽ ché vòng bi. Đấy. Còn một cái nữa là cái bên trên này mọi người hay hỏi để làm gì, thì khi mua thì nó sẽ không lắp như này mà mọi người sẽ phải lắp. Và đây là cái để mài cái lưỡi dao này. Vậy cái cách thức mài thì nó sẽ như thế này. Đây. Chúng ta vẫn cắm điện bình thường, bật công tắc lên. Đấy, nó sẽ có hai cái lưỡi dao ở đây, hai cái đá mài ở đây, thì
Trước mắt là cái viên đằng sau này nhé, chúng ta ấn vào để mài một mặt mà. Chúng ta ấn vào để mài cái một mặt này, thì khi mài ấy, nó sẽ có các cái via ở mặt bên phía đằng này, thì cái nút này chỉ để đánh via thôi nhé, chứ không phải mài nhé, đừng có mài, chỉ là đánh via thôi. Đấy, nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Thì đấy là cái cách thức mài, và mài anh em không nên là quá lạm dụng về mài, chỉ lên mài khoảng tầm là ví dụ như làm nhiều thì cứ 1-2 tuần chúng ta mài một lần thôi, và mài chỉ mài qua quai và sắt. Khi làm xong thì chúng ta lại cắm vào, lau con nhá, đừng rửa, lau. Đấy, điều chỉnh màu dài các thứ thì mình nói chung là cái video này mình đã hướng dẫn mọi người rồi, làm sao cho nó thuận tiện dễ dàng với một cái máy thái thịt chín thịt đông lạnh ES250 này. Anh em có cái nhu cầu vui lòng vào trang web máy thực phẩm Hoàng Quân.com hoặc gọi theo số hotline này 094 1111 699 097 368 4391. Clip đến đây kết thúc, xin cảm ơn mọi người, xin chào.